một ngày đi đá banh Quế đối diện mới sẽ như thế nào? Chết luôn hả? Giờ giờ không tốt đồng bạc nữa. Uống trà đường không tốt đồng bạc. Nói hát chít nhưng mà không bao giờ nào mà lập hát chít nổi chứ. Uống cà phê xong rồi đi về ăn trưa chứ chưa ăn sáng. Thì vừa vậy anh shipper gọi dặn đôi giày quý cả Thunder. Chiều nay test cho mọi người xem với bộ đồ này. Bộ đồ đây đang bận luôn. Bữa không đá banh thì nắng căng căng, còn bữa đá banh thì chỉ như này. Trời ơi chết rồi. Rồi ok chuẩn bị đi đá banh. Cứ tưởng là trời mưa rất là lớn rồi nhưng mà tới giờ đá banh cái nó hết mưa. Trời ơi quá đã. Trời ơi xe bầu trời đẹp nè. Ôi vô chiều nay đá banh một cái một thì tôi ghi hát chiếc nữa rồi. Ơi xăng. Trời ơi trời. Ui. Ui. Đây. Wika Thunder. Tí nữa mang mang vào thì xíu nữa trải nghiệm cho mọi người xem nha. Trời ơi vừa kính. Ok ok. Web vừa kính luôn nha. Chuẩn bị vào trận thì có mấy bạn lại xin chụp ảnh quá tuyệt vời. Em xem Wika Thunder suốt nè. Đừng, chút xíu nữa đây máy tính. Rồi bây giờ máy tính nè, vào trận. Vừa vào trận thì đội tôi phản công chi ngang. Trời ơi chi ngang quá đẹp. Thôi tôi chuyền lại nhiều bàn thắng lại cho đó. Quá tuyệt vời chưa. Tiếp tục là thận gom làm gì đây. Lại là chuyền xúc. Trời ơi. Quẳng là thận gom làm gì đây xúc. Trời ơi. Nãy giờ là bộ thôi. Coi tôi bắt bài nè. Bắt bài làm gì đây. Đồng đội chuyền thận gom xúc. Trời ơi tôi mong hay quá. Lần đầu tiên được đá phạt mà cũng trúng hàng rào nữa. Còn cấp 2 này tôi quan sát kỹ lắm mà tôi tính từng ly từng tí mà đồng đội bắt vậy chết ơi. Tiếp tục tôi dọn đồ cho ăn nè mà đồng đội trời ơi ăn không nổi. Lại là đảo chân. Hết giờ luôn. Ok mới kết thúc xong một trận. Thì theo mình đánh giá rồi Wika Thunder này là rất là ok và rất là ôm chân. Cái mũi giày thì được khâu văn nổi. Chỉ nổi thôi nè thấy không. Lưỡi gà thì lưỡi gà liền không tránh bị lưỡi gà nữa. Rồi cái điểm mình thích nhất là điểm gì không. Đế điểm eo qua đây giúp giảm trắng cực kỳ im rồi đã lắm. Nói chung là về đánh giá thì 5 sao quá tuyệt vời. Rồi giờ thì về thôi, bye bye mọi người, hẹn mọi người clip sau.